Mến chào toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Giá thịt lợn của Trung Quốc tuần thứ 3 của tháng 3 tăng so với tháng trước. Trong tuần thứ 3 của tháng 3, các sản phẩm thịt lợn và bột đậu nành tăng so với tháng trước, trong khi giá ngô không thay đổi. Giá sản phẩm thịt lợn, giá lợn con trung bình toàn quốc là 32,66 nhân dân tệ trên kg, tăng 4,9% so với tuần trước và giảm 14,3% so với cùng kỳ năm ngoái. Giá lợn sống trung bình toàn quốc là 15,04 nhân dân tệ trên kg, tăng 1,6% so với tuần trước và giảm 2,3% so với cùng kỳ năm ngoái. Giá thịt lợn trung bình toàn quốc là 24,98 nhân dân tệ trên kg, tăng 0,7% so với tuần trước và giảm 4,5% so với cùng kỳ năm ngoái. Phát hiện cúm gia cầm H5N1 trên bò sữa ở Mỹ. Giới chức Mỹ thông báo một số mẫu sữa từ các trang trại bò sữa ở Texas và Kansas được xác định dương tính với virus cúm gia cầm H5N1. Đây là lần đầu tiên cúm gia cầm được phát hiện trong ngành chăn nuôi ở Mỹ. Theo Ủy ban Sức khỏe động vật của bang Texas, các mẫu sữa chưa qua xử lý từ các trang trại ở Texas và Kansas cho kết quả dương tính với virus cúm gia cầm H5N1. Tình trạng này làm gia tăng lo ngại về sức khỏe của các con bò, ảnh hưởng đến năng suất sữa. Có khoảng 10% số sữa trong các trang trại đã xác định mắc bệnh. Các cơ quan quản lý cũng đã thực hiện các biện pháp để đảm bảo an toàn thực phẩm, bao gồm việc thanh trùng sữa trước khi đi vào chuỗi cung ứng thực phẩm. Mặc dù vẫn còn nhiều lo ngại, nhưng các chuyên gia tin rằng gia súc sẽ phục hồi trong khoảng 7 đến 10 ngày. Tuy nhiên, việc này có thể gây ra những hậu quả kinh tế tiêu cực cho một số cơ sở chăn nuôi bò sữa. Các nhà chức trách Mỹ vẫn đang theo dõi tình hình và thực hiện các biện pháp phòng ngừa để ngăn chặn sự lây lan của virus và bảo vệ sức khỏe của con người và gia súc. Các nhà khoa học Hàn Quốc coi gạo thịt bò là nguồn protein trong tương lai. Theo Reuters, các nhà nghiên cứu Hàn Quốc đã nuôi cấy tế bào thịt bò trong hạt gạo mà họ cho là bước tiến quan trọng hướng tới đạt được nguồn protein bền vững, giá cả phải chăng và thân thiện với môi trường, có thể thay thế thịt gia súc nuôi. Giáo sư Jin Kye-hong của Đại học Jeonsil Seoul, người đứng đầu cuộc nghiên cứu được công bố trên tạp chí Master trong tháng này cho biết, cơm bò là sản phẩm đầu tiên thuộc loại này. Nó sử dụng các hạt ngũ cốc làm cơ sở để nuôi dưỡng cơ và tế bào mỡ động vật. Trong nghiên cứu, hạt gạo được xử lý bằng enzyme để tạo môi trường tối ưu cho sự phát triển của tế bào. Sau đó, truyền tế bào bò được nuôi cấy để đạt được sản phẩm lai cuối cùng, giống như hạt gạo màu hồng nhạt. Cơm bò chứa nhiều protein, hơn khoảng 8% và chất béo nhiều hơn 7% so với gạo thông thường. Hồng lưu ý rằng, loại protein này có 18% gốc động vật, khiến nó trở thành nguồn cung cấp axit amin thiết yếu phong phú. Tiếp theo chương trình sẽ là bản tin nổi bật trong nước tuần qua. Một bệnh nhân tử vong do cúm gia cầm, cúm AH5N1, ngành chức năng chỉ đạo khẩn. Theo người chăn nuôi, tối ngày 24 tháng 3, Bộ Y tế thông báo Việt Nam ghi nhận trường hợp đầu tiên trong năm tử vong do nhiễm cúm AH5N1. Trước diễn biến phức tạp của dịch cúm gia cầm trên thế giới và nguy cơ lây lan mầm bệnh trong nước, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Phùng Đức Tiến yêu cầu tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh như tập trung ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vận chuyển trái phép gia cầm, sản phẩm gia cầm qua biên giới vào Việt Nam, tăng cường áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, khẩn trương xử lý dứt điểm các ổ dịch cúm gia cầm phát sinh, kiểm soát không để dịch bệnh kéo dài, tái phát, lây lan diện rộng, công bố dịch, tổ chức chống dịch theo đúng quy định, rà soát tiêm phòng mới, tiêm phòng bổ sung vaccine phòng bệnh cho đàn gia cầm, đảm bảo đạt tối thiểu trên 80% tổng đàn tại thời điểm tiêm, thông báo kịp thời cho ngành y tế khi phát hiện các ổ dịch. Hiện nay đang là giai đoạn chuyển mùa, thời tiết thay đổi thất thường là điều kiện thuận lợi cho các loại mầm bệnh phát triển. Để chủ động phòng chống dịch cúm AH5N1 lây lan từ gia cầm sang người, Bộ Y tế khuyến cáo người dân cần thực hiện tốt các biện pháp sau: không ăn gia cầm, các sản phẩm gia cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc, đảm bảo ăn chín, uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn, không giết mổ, vận chuyển, mua bán gia cầm và các sản phẩm không rõ nguồn gốc. Khi phát hiện gia cầm ốm chết, tuyệt đối không được giết mổ và sử dụng, mà phải thông báo ngay cho chính quyền địa phương và đơn vị thú y trên địa bàn. Hạn chế tiếp xúc, giết mổ, ăn các loại động vật hoang dã, đặc biệt là chim. Khi có biểu hiện như cúm, sốt, ho, đau ngực, khó thở có liên quan đến gia cầm phải đến ngay các cơ sở y tế để được tư vấn, khám và điều trị kịp thời. Quý 1 năm 2024, cả nước tiêu hủy 4.486 con lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tháng 3 năm 2024,
Cả nước phát sinh 38 ổ bệnh dịch tả lợn châu Phi tại 31 huyện của 20 tỉnh, thành phố. Số lợn mắc bệnh là 816 con và số lợn chết phải tiêu hủy là 771 con. Từ đầu năm đến nay, cả nước đã xảy ra 138 ổ dịch ở 30 tỉnh, thành phố. Số lợn mắc bệnh là 4.149 con và số lợn chết phải tiêu hủy là 4.486 con. So với cùng kỳ năm 2023, số ổ dịch có chiều hướng gia tăng, số lợn bệnh giảm và số lợn chết phải tiêu hủy cũng giảm. Hiện cả nước có 41 ổ dịch tại 19 tỉnh, chưa qua 21 ngày. Nhiều cổ phiếu ngành chăn nuôi được lợi nhờ giá heo tăng. Giá heo hơi liên tục tăng trong tuần qua cũng là nguyên nhân chính khiến giá cổ phiếu trong ngành chăn nuôi tăng tốc và được nhiều nhà đầu tư săn đón. Chứng khoán tuần qua, từ ngày 18 tháng 3 đến ngày 23 tháng 3 năm 2024, thị trường giao dịch khá tích cực khi chỉ số phục hồi trở lại và tiếp tục duy trì đà tăng sau đợt giảm mạnh vào 2 phiên đầu tuần. Trong tuần qua, nhiều cổ phiếu ngành chăn nuôi rục rịch tăng giá nhờ tín hiệu tích cực của thị trường chứng khoán, cũng như mức giá heo hơi giữ đà tăng trưởng. Cụ thể, cổ phiếu PSL của Công ty Cổ phần Chăn nuôi Phú Sơn ngày 22 tháng 3 được giao dịch với mức giá 12.200 đồng trên cổ phiếu, tăng 200 đồng trên cổ phiếu, tương đương 1,67% so với phiên giao dịch trước đó. Cổ phiếu PSL cũng ghi nhận mức tăng trưởng hơn 7% so với hồi đầu năm. Tăng trưởng ấn tượng nhất là mã cổ phiếu DBC của Công ty Cổ phần Tập đoàn Dabaco Việt Nam với mức giá ghi nhận ngày 22 tháng 3 là 31.550 đồng trên cổ phiếu. So với hồi đầu năm, cổ phiếu DBC đã tăng 4.050 đồng trên cổ phiếu, tương ứng tăng 14,7%. Xuất siêu nông lâm thủy sản tăng gần 97% trong quý 1 năm 2024. Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong tháng 3 năm 2024, kim ngạch xuất khẩu đạt 4,85 tỷ USD, tăng 6% so với cùng kỳ năm trước, trong đó nông sản chính đạt 2,75 tỷ USD, tăng 31,1% so với tháng 3 năm 2023. Lâm sản chính là 1,22 tỷ USD, giảm 0,3%. Thủy sản là 653 triệu USD, tăng 14,6%. Chăn nuôi là 43,6 triệu USD, tăng 8,3%. Cụ thể, 3 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 13,53 tỷ USD, tăng 21,8% so với cùng kỳ năm trước. Trong đó, xuất siêu 3,36 tỷ USD, tăng 96,5%. Lần đầu tiên, đất đai cho chăn nuôi tập trung có trong luật đất đai sửa đổi. Sáng ngày 18 tháng 1 năm 2024, Quốc hội thông qua luật đất đai sửa đổi. Luật đất đai sửa đổi có hiệu lực thi hành từ mùng 1 tháng 1 năm 2025. Tại điểm D, khoản 2, điều 9 luật đất đai sửa đổi có thêm mục đất đai cho chăn nuôi tập trung. Luật đất đai năm 2003 chỉ có đất đồng cỏ dùng vào chăn nuôi. Trước đó, năm 2023, Hội chăn nuôi Việt Nam cùng với các hiệp hội chăn nuôi gia súc lớn, hiệp hội chăn nuôi gia cầm có những văn bản kiến nghị được chuẩn bị công phu, rất kịp thời gửi lên Quốc hội, Bộ Tài nguyên Môi trường để bổ sung đất dành cho chăn nuôi. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng Chăn nuôi Việt Nam Phát triển. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!